Hello everyone, welcome back to English Smart Learn. Today we will try to continue to talk about speaking and the skill that we will focus on is evaluation. Chào mừng các bạn quay lại với khóa học English Smart Learn. Hôm nay chúng ta tiếp tục bàn về vấn đề speaking và kỹ năng mình sẽ tập trung vào đó là evaluation. Trong bài lần trước thì các bạn đã cùng tôi tìm hiểu về comparison and contrast, tức là so sánh đối chiếu. Và video này thì chúng ta đến với cái vấn đề đó là đánh giá một cái vấn đề gì đó. You gotta evaluate. That means you say whether it is outstanding or excellent or very good or average or below average. Chúng ta xem có một vấn đề gì đó bạn nghĩ là nó tốt hay là nó không tốt lắm, hoặc là nó cũng được, hoặc là nó hoàn toàn không tốt. Alright. Thì thực tế trong cuộc sống thì đôi khi chúng ta cũng cần phải làm cái việc evaluation này, cần làm cái việc đánh giá này. Đó là ví dụ các bạn sau khi mình xem xét tất cả những cái lợi hại của cái gì đó thì bạn tính xem là đây có phải là một lựa chọn tốt hay không. You talk about the advantages and disadvantages of buying a smartphone. Right. After that, you evaluate whether the smartphone is necessary. Okay. Or you talk about the advantages and disadvantages of learning English online, on the internet, and then you evaluate whether this activity is actually necessary, is actually good for you. Bạn đánh giá xem là cái việc mà mình học tiếng Anh đó, mình cân nhắc cái lợi hại của nó, những cái gì bạn đạt được và những cái gì bạn mất đi thì nó có đáng để học hay không. Alright, something like that. So now I would like you to take a look at this question. Tôi có một câu hỏi sau đây. Based on the benefits and disadvantages tourism brings, what do you think of tourism? Dựa vào những cái lợi ích và những cái bất lợi mà du lịch mang lại, cái ngành du lịch mang lại, thì bạn nghĩ gì về cái ngành công nghiệp du lịch này? What do you think about tourism? Alright. So you can talk about the benefits first and then you talk about the disadvantages. Đầu tiên bạn có thể nói về benefits. Bạn nói hết những cái benefits 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 cái gì đó. Sau đó bạn nói đến những cái disadvantage. Bạn nói hết. Bạn tìm ra càng nhiều càng tốt. Và sau đó bạn đưa ra một cái đánh giá bản thân mình. So for example, in my opinion, tourism brings a lot of benefits. It offers tourists a chance to understand a new culture, to learn about a new country. It enables travelers to make new friends along the way. It gives travelers a chance, an opportunity to relax after long working days and hours. Tourism brings money to the economy, and it also boosts the image of a nation to the world. Như vậy thì theo quan điểm của tôi, cái ngành du lịch nó giúp cho thứ nhất là giúp du khách hiểu về văn hóa đất nước, con người của một đất nước nào đấy, giúp cho những người đi du lịch kết bạn hoặc là trở nên hoặc là thư giãn sau những ngày làm việc căng thẳng mệt mỏi. Và du lịch thì nó mang lại tiền cho cái nền kinh tế của một đất nước, và cuối cùng thì du lịch nó giúp quảng bá hình ảnh của đất nước ra với thế giới. Và càng như vậy thì càng có nhiều người đến, và càng có nhiều người đến thì càng có nhiều tiền. Make sense? But tourism also has some disadvantages. Tuy nhiên cái ngành du lịch nó cũng có những cái bất lợi nhất định của nó. So you can talk about some of the disadvantages. First, mass tourism. Mass tourism is when a lot of people come to the same place at the same time. Du lịch đại trà, mass tourism là một cái hình thức giống như là rất là nhiều người bu đến một cái chỗ nào đấy tại một thời điểm. And then they start to make a mess out of that place. They start to litter around. They start to dirtify the whole thing. Example you see on the beaches, a lot of people coming to the beach and they throw the rubbish around on the sand and they never pick the rubbish up. And then they leave and the cleaners have to clean the rubbish. But before they can clean the rubbish, some of the rubbish had already been washed out into the sea. Right. Và các bạn thấy đôi khi người ta đến biển nhiều quá, người ta có một đám một vài ngàn người tập trung vào một cái bãi biển, rồi người ta bắt đầu xả rác, rồi xả cái gì nữa thì không biết, và sau đó thì người ta bỏ đi.
và công nhân phải đến dọn đúng không? Và nhiều khi trước khi dọn thì nước biển nó cuốn hết ra ngoài rồi đâu. So that's it. We're contaminating, we're polluting the environment. The second disadvantage of tourism is that sometimes when with badly organized tourism, the image of the country will be damaged in the visitor's eyes. Đôi khi nếu mình tổ chức du lịch không tốt thì cái hình ảnh của đất nước mình nó sẽ lại bị tàn phá ở trong mắt khách tham quan. For example, lots of foreigners they come to Vietnam to travel to see the country, but wherever they go, they are stopped by vendors in the street. They are stopped by sellers at pagodas, sellers at the beaches, sellers at the popular destination, and these try to sell things to the tourists at very high prices. Và du khách đôi khi người ta đến Việt Nam, người ta bị chặn lại, người ta bị mời chào mua cái này mua cái kia, và thường giá nó cao ngất ngưỡng, không giống như giá Việt Nam. Okay, so in my opinion, even though the disadvantages are big, we can still somehow try to limit those disadvantages with a stricter laws. And I believe that tourism is a good way to boost the economy. Và theo quan điểm của tôi thì mặc dù là có nhiều những cái vấn đề đối với ngành du lịch, nhưng mà chúng ta có thể dùng luật để giải quyết, luật nhà nước, không thì luật rừng, và tôi tin rằng du lịch vẫn mang lại rất nhiều lợi ích. Ok. Bây giờ đối với câu hỏi tiếp theo thì sao? What do you think about the balance between work and leisure? Bạn nghĩ như thế nào về cái sự cân bằng giữa làm việc và nghỉ ngơi? Between work and leisure. What do you think? Câu này thì có vẻ chung chung quá. Thì tôi sẽ đi vào một cái nghề cụ thể nào đấy. Ví dụ như là nghề giáo chẳng hạn. Nghề giáo viên là nghề cao quý nhất trong các nghề cao quý. Và thực sự nó có cao quý như vậy hay không? Bây giờ chúng ta cùng xem. So being a teacher, let's say I have to work a lot. Thì đầu tiên tôi sẽ nói về vấn đề làm việc. I have to work a lot. I don't have to go to school every day. And I don't have to teach for 8 hours a day. But I have to make lessons, lesson plans, and I have to mark students' papers. And I have to find a way to give feedback to my students even after class. I have to do a lot of documents. I have to take notes of student scores into big notebooks. I have to go to frequent meetings. I have to attend trainings, everything. Là giáo viên thì tôi ngoài cái việc tôi đi dạy không phải ngày nào cũng dạy, nhưng mà có vấn đề ấy, là trước khi tôi đi dạy tôi phải soạn bài rất nhiều. Dạy xong tôi phải kiểm tra học sinh, tôi cho bài làm, về nhà chấm, rồi lên điểm, ghi điểm vào sổ, ghi cẩn thận, nộp điểm, rồi ghi sổ hạnh kiểm, viết linh tinh cả, đủ mọi thứ trên đời, rồi họp phụ huynh, rồi tổ chức sinh hoạt lớp, rồi tổ chức chào mừng 8 tháng 3, tổ chức chơi 20 tháng 11, tổ chức đi cắm trại ngày 26 gì đấy thì chả nhớ nữa. Nói chung là tôi làm giáo viên mà tôi cũng chẳng quan tâm lắm. Nhưng mà vấn đề đó là when we work we have to do a lot of things. And about leisure, as a teacher, well, I do have a lot of time that I don't have to go to work. Với tư cách là giáo viên thì tôi có nhiều thời gian mà tôi không phải đi làm. I can stay home. Sometimes I can relax. Sometimes I have to make lesson plans. But I can manage the time to listen to music, to watch a movie, to enjoy myself. And at the weekend, I can go with friends as well. But not all the weekends can be free, because some classes are held on weekends, and I gotta go to work at weekends. However, I have long summer holiday. Right, that's a good thing. And a long Tết holiday as well. Như vậy thì theo tôi là cái việc giải trí đối với nghề giáo viên thì nó cũng được. Nhiều lúc tôi không phải đi làm thì tôi có thể ở nhà chơi, nghe nhạc, xem phim gì đấy. Tuy nhiên không phải cuối tuần nào cũng rảnh, bởi vì có những lớp nó mở vào cuối tuần và tôi phải đi dạy vào cuối tuần, đúng không các bạn? Và mùa hè tôi có nghỉ hè khá là dài. Alright, 1 tháng thì cũng được đi. Okay. So finally, in my opinion,
The balance of work and leisure is acceptable. I don't have to work too much and I have a sufficient time to enjoy myself. Đối với tôi thì làm việc và nghỉ ngơi đối với nghề giáo là cân bằng nhau và tôi hoàn toàn có đủ thời gian để chơi cũng như có đủ thời gian làm việc. Bây giờ chúng ta xem qua một vài những cái cấu trúc mà các bạn có thể dùng để nói đến vấn đề là evaluation. First, all things considered, I think that. Sau khi chúng ta xem xét mọi thứ, tôi nghĩ rằng all things considered, I think that being a teacher is a very good job. From my point of view. So, from my point of view, being a teacher is such a good job. Theo quan điểm của tôi, right? Và các bạn lưu ý là khi bạn nói from my point of view thì không nói I think nữa nhé. From my point of view, being a teacher is good. From my point of view, I think being a teacher is good. You don't say, from my point of view, I think being a teacher is good. No, don't say that. Tiếp. I personally believe, tôi tin rằng, I personally believe that being a doctor is a challenging job. Làm bác sĩ là một nghề cực kỳ đòi hỏi cao. Tiếp. I don't find particularly. Các bạn hiểu cái từ find này có nghĩa là nhận thấy. So I don't find being a teacher particularly difficult. Tôi không nhận thấy làm giáo viên là quá khó. If you are good, well, you can be a good teacher. Tiếp theo, one of the advantages or one of the disadvantages is, một trong những cái lợi, cái hại của gì đó là, thì cái này dễ rồi. Tiếp, the main drawback or the main problem with is, drawback cũng là một cái vấn đề, một cái bất lợi. So the main drawback with being a teacher is that sometimes you have to work late into the night. Một trong những bất lợi về làm giáo viên là tới giờ người ta đi làm về, người ta nghỉ, thì đó là lúc bạn bắt đầu đi làm. Và đôi khi bạn phải dạy đến 10 giờ tối. Right? Next, a further advantage of is, một cái lợi khác của cái gì đó là, so a further advantage of being a teacher is you have gifts on the teacher's day. Đó là bạn nhận được quà vào ngày nhà giáo Việt Nam. So that could be a kind of benefit you have. Cuối cùng, to summarize, nói tóm lại thì, to summarize, being a teacher is such a perfect job. Yeah, if you can, you try being a teacher, you won't regret. Như vậy chúng ta vừa có rất là nhiều những cái cụm từ mà các bạn có thể tham khảo. Và các bạn hãy dùng những cụm từ này để mô tả về cái việc đánh giá của bạn đối với một cái vấn đề gì đó. Và như vậy chúng ta vừa cùng nhau xem qua video thứ 31 về vấn đề là evaluation in speaking. Thank you very much for joining me with this video, and I look forward to seeing you in the next video to come. Bye bye.